Vì sao càng ngày càng nhiều người nước ngoài chọn định cư ở Việt Nam? Bạn có biết không? Có những người nước ngoài từng sống ở những thành phố lớn nổi tiếng nhất thế giới. Họ từng ở New York, London, Paris, Tokyo. Họ có công việc tốt, thu nhập cao, cuộc sống mà nhiều người mơ ước. Nhưng rồi một ngày họ quyết định rời bỏ tất cả. Họ bán nhà, họ nghỉ việc, họ rời xa gia đình và chuyển đến Việt Nam để sống. Một người từng nói với mình là ở nước của họ kiếm được rất nhiều tiền, nhưng mỗi ngày thì đều cảm thấy mệt mỏi. Còn khi sang Việt Nam, họ kiếm được ít tiền hơn nhưng lại cảm thấy như đang được sống thật sự và cảm thấy hạnh phúc. Vì sao lại như vậy nhỉ? Vì sao càng ngày càng nhiều người nước ngoài không chỉ đến Việt Nam để du lịch mà còn chọn ở lại lâu dài, thậm chí là định cư? Việt Nam có điều gì đặc biệt? Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu điều đó nhé. Mình kể bạn nghe câu chuyện về một người bạn của mình nhé. Alex là người Mỹ. Anh từng làm việc trong ngành công nghệ ở California. Mỗi sáng anh phải lái xe đi hơn 1 tiếng đồng hồ để đi làm. Đường thì đông này, kẹt xe này, tiếng còi xe thì khắp nơi luôn, ngày nào cũng như vậy. Ở công ty thì anh luôn phải trả lời email ngay lập tức. Nếu như trả lời chậm, sếp sẽ hỏi. Còn nếu như dự án bị trễ, cả nhóm sẽ bị áp lực. Buổi tối về nhà, anh vẫn phải mở laptop lên để làm việc tiếp. Anh có tiền nhưng không có thời gian. Anh có một công việc tốt nhưng anh lại không thấy niềm vui ở trong đấy. Một lần, Alex đã xin nghỉ phép và đi du lịch ở châu Á. Khi đến Việt Nam, anh chỉ định ở lại 2 tuần thôi. Nhưng sau 2 tuần, anh chưa muốn về. Anh ngồi quán cà phê vỉa hè, anh đi bộ ở trong công viên, anh nói chuyện với những người lạ. Anh thấy cuộc sống ở đây khác hẳn. Sau 3 tháng, anh lại gia hạn visa. Sau 6 tháng, anh làm việc online. Và sau 1 năm, anh thuê nhà dài hạn ở lại Sài Gòn. Anh nói là ở đây, anh ấy không còn cảm giác mình là cái máy kiếm tiền nữa. Ở nhiều nước phát triển, chi phí sống ngày càng cao. Sarah, một người bạn ở Anh, từng sống ở London. Mỗi tháng cô ấy phải trả gần 2.000 đô tiền thuê nhà cho một căn phòng nhỏ. Cô phải chia bếp và nhà tắm với cả 3 người khác. Sau khi trả tiền nhà, điện, nước, internet, bảo hiểm, cô gần như không còn tiền để đi chơi hay là học thêm. Cô ấy luôn lo lắng nếu như mất việc, mình sẽ sống như thế nào. Nhưng khi sang đến Việt Nam, với số tiền tương tự, Sarah thuê được một căn hộ riêng. Cô ấy có phòng ngủ, có phòng khách, bếp riêng và một ban công nhỏ để cô ấy trồng cây. Cô nói rằng lần đầu tiên trong đời, cô ấy cảm thấy thật sự có một không gian sống. Ở Việt Nam, nhiều người nước ngoài không chỉ tiết kiệm được tiền mà còn nâng cao được chất lượng cuộc sống của mình. Họ bớt lo lắng, bớt cảm thấy căng thẳng và ngủ ngon hơn. Ben là một người ở Úc. Khi mà ở quê nhà, mỗi lần đi ăn, anh ấy phải suy nghĩ rất kỹ. Quán này có đắt không? Có đáng tiền không? Có ngon không? Nhiều khi anh ấy chọn ăn mì gói ở nhà để tiết kiệm tiền. Còn khi ở Việt Nam, mọi thứ đối với anh ấy lại khác hẳn. Chỉ cần bước chân ra khỏi nhà, trong vòng vài trăm mét, anh đã có thể tìm thấy hàng chục quán ăn. Phở này, bún này, cơm này, bánh mì, hủ tiếu. Món ăn thì nóng hổi, giá cả thì lại hợp lý, phục vụ nhanh chóng. Ben nói là ở đây anh ấy không phải lo lắng về chuyện ăn uống, chỉ cần bước ra đường là có đồ ăn ngay. Nhiều người nước ngoài nói rằng là ở Việt Nam họ ăn ngon hơn, lại khỏe hơn nữa. Họ ít ăn đồ đóng hộp, ít ăn đồ đông lạnh
và ăn nhiều món tươi hơn. Mình có một người bạn ở Nhật. Khi ở Tokyo, anh ấy quen với việc là luôn luôn phải đúng từng giờ từng phút, tàu trễ 2 phút cũng bị xin lỗi. Cuộc sống luôn căng thẳng. Còn khi sang Việt Nam, ban đầu anh ấy rất khó chịu. Bạn đến hơi trễ, món ăn ra hơi chậm, giao hàng thì khá là lâu. Nhưng dần dần thì anh ấy lại thay đổi. Anh học cách chờ, anh học cách nói chuyện trong lúc chờ, anh học cách không tức giận vì những chuyện nhỏ nhặt. Anh nói là ở Việt Nam họ học được cách kiên nhẫn. Cuộc sống không còn là cuộc đua đối với họ như trước nữa. Lucas là một người ở Pháp. Khi ở quê hương, để mở một quán cà phê nhỏ, anh ấy phải đi vay ngân hàng rất nhiều tiền. Nếu như thất bại, anh sẽ nợ trong nhiều năm. Còn ở Việt Nam, anh chỉ cần thuê một mặt bằng nhỏ, mua bàn ghế cũ, tự trang trí, tổng chi phí chỉ bằng một phần nhỏ so với ở Pháp. Anh nói là ở đây anh ấy dám thử, nếu như có thất bại, anh ấy vẫn sống được và có cơ hội để làm lại. Nhiều người nước ngoài tương tự cũng nói như vậy. Họ chọn Việt Nam vì họ có cơ hội để làm lại từ đầu. Tất nhiên, Việt Nam không phải là thiên đường. Người nước ngoài cũng hay than thủ tục hơi rắc rối, giấy tờ thì khó hiểu, kẹt xe, ô nhiễm, nắng nóng, đôi khi lại mưa bất chợt. Có người nói là ở đây sống vui nhưng không dễ. Và điều đó đúng, sống ở Việt Nam phải học cách thích nghi, phải học cách linh hoạt và phải học cả cách kiên nhẫn. Phải học cười khi mọi thứ hơi loạn một chút. Nhưng điều đó lại làm cho họ trưởng thành hơn, họ không còn quá phụ thuộc vào hệ thống. Vậy nên, khi bạn thấy ngày càng nhiều người nước ngoài ở Việt Nam, đừng chỉ nghĩ là chắc vì ở đây rẻ, mà hãy nghĩ là vì ở đây họ tìm được một cuộc sống dễ thở hơn, một nơi không hoàn hảo nhưng có tình người, có sự linh hoạt, có cảm giác được là chính mình. Còn bạn thì sao? Nếu bạn là người nước ngoài, bạn có chọn sống ở Việt Nam không? Nếu bạn là người Việt, bạn cảm thấy đất nước của mình có điểm gì khiến cho người khác yêu mến đến như vậy? Hãy chia sẻ ở dưới phần bình luận cho mình biết nhé! Cảm ơn các bạn đã xem hết video ngày hôm nay. Nếu như bạn thích video này, đừng quên ấn like, bình luận thêm một vài câu và follow Language để xem thêm các video hấp dẫn khác nhé. Cảm ơn bạn đã học cùng mình hôm nay. Hẹn gặp lại bạn trong các video tiếp theo nhé. Tạm biệt!